Để sinh con trai cho bạn trai người da đen, chị họ bắt đầu ăn muỗi để bổ khí huyết. Không chỉ ngày nào cũng ép muỗi lấy nước, còn làm thành bánh thịt để ăn liên tục. Kết quả chưa đầy 1 tháng, chị ấy bắt đầu chóng mặt và buồn nôn. Tôi vội vàng đưa chị ấy đến bệnh viện để rửa dạ dày và cảnh báo rằng trên người muỗi có nhiều loại virus. Chị họ cũng không ăn muỗi nữa. Nhưng khi bị bạn trai da đen bỏ rơi, chị ấy lại nghĩ rằng tôi đã hại đứa bé Lai của chị ấy. Chặn đường chị ấy trở thành phi tần trong bộ lạc châu Phi. Cuối cùng, chị họ ép tôi ăn 5 cân bánh thịt muỗi, rồi ném tôi ra ngoài đồng để bị muỗi hút máu đến chết. Mở mắt lần nữa, tôi đã quay về ngày chị họ làm bánh thịt muỗi. Cô đang mời mẹ và tôi vào nhà. Thanh Thanh, mau vào đi. Chị họ vừa làm xong bánh thịt hamburger. Còn nóng hổi đấy. Đây là thứ đại bổ cho phụ nữ. Là công thức bí truyền của gia đình chàng rể tốt. Người bình thường không biết đâu. Nghe những lời quen thuộc này, tôi lập tức nhận ra mình đã tái sinh. Chỉ thấy chị họ Liễu Như Yên bưng ra đĩa bánh thịt muỗi đen thui. Sao? Bị sốc à? Tôi và chồng sắp cưới vừa nướng xong bánh thịt này. Nướng cả buổi sáng đấy. Nói xong, cô ấy dùng mông đẩy nhẹ bạn trai da đen bên cạnh. Nhìn thấy vậy, tôi cảm thấy hơi mơ hồ, nhớ lại kiếp trước. Chị họ đã hẹn hò với một hoàng tử da đen từ bộ lạc châu Phi. Bạn trai có tên tiếng Trung là Lý Bích Liên. Nhưng chị họ lại mắc chứng vô sinh bẩm sinh, không thể giúp bạn trai sinh người thừa kế. Chính vì thế, chị họ mê mẩn các phương thuốc dân gian châu Phi, muốn dùng muỗi sống để bổ khí huyết và tăng vận may. Nhìn đĩa bánh thịt muỗi, tôi nhớ lại kiếp trước, khi mình bị muỗi hút máu đến chết trong đau đớn. Lời khuyên khó giữ, ma quỷ đáng chết. Họ đúng là một cặp trời sinh. Vậy thì tôi sẽ xem Liễu Như Yên có thể thực hiện được giấc mơ trở thành phi tần bộ lạc hay không. Lúc này, mẹ tôi không ngừng đuổi muỗi. Trông có vẻ không vui. Như Yên, sao nhà cô có nhiều muỗi thế? Nhà có đồ đuổi muỗi không? Nếu thiếu, dì sẽ đi mua giúp chiều nay. Thấy Liễu Như Yên cau mày, tôi vội vàng ngăn mẹ lại. Mẹ nói gì vậy? Bạn trai mới của chị gái giàu lắm. Bà nói linh tinh gì vậy? Bạn trai mới của chị gái giàu có lắm. Đâu cần phải tiết kiệm. Sắc mặt Liễu Như Yên lập tức tươi tỉnh. Vẫn là Thanh Thanh thông minh. Những con muỗi này là bảo bối, bổ khí dưỡng sinh. Quan trọng nhất là giúp thụ thai. Đây là phương thuốc bí truyền không truyền ra ngoài của bộ lạc chồng chị. Nói xong, cô ấy phân phát bánh thịt muỗi làm hamburger. Mẹ hơi do dự, nhưng vẫn cầm hamburger lên ăn. Tôi vội vàng véo mạnh vào đùi mẹ dưới gầm bàn. Mẹ đau đớn, không nhịn được kêu lên. Ngụy Thanh Thanh, con làm gì vậy? Thấy hamburger rơi xuống đất, Liễu Như Yên hét lớn gọi dì. Dì có biết làm cái bánh muỗi này vất vả thế nào không? Tôi đã nuôi cả tháng trời mới đủ muỗi để làm một bàn này. Mẹ tôi nghe xong ngửi thử. Cô đang nói gì vậy? Đây là làm từ muỗi sao? Như Yên, cô điên rồi à? Trên người muỗi toàn 6 khuẩn. Sao có thể ăn được? Dì trước đây là bác sĩ. Dì từng du học nước ngoài. Cô tin lời dì đi. Liễu Như Yên dường như có chút dao động. Dù sao mẹ tôi cũng từng du học nước ngoài, có chút uy tín. Tôi vội vàng phụ họa theo. Mẹ cũng quá cổ hủ rồi. Đây là món ăn gia đình của chị rể. Chị ấy ăn nhiều năm như vậy cũng không sao. Sao lại hại chị họ vô cớ chứ? Mẹ tôi còn muốn nói gì đó. Tôi tiếp tục khuyên. Chị họ khó khăn lắm mới có cơ hội. Biết đâu nhà ta sẽ có một hoàng tử và công chúa Lai thật sự đấy. Quả nhiên, nghe đến việc trở thành công chúa, Liễu Như Yên bắt đầu cắn hamburger. Thanh Thanh nói đúng, và đây không phải muỗi bình thường đâu. Là chồng chị cố tình tìm giống đặc biệt để nuôi cho chị ăn đấy. Em cũng phụ họa theo. Chị rể đối với chị thật tốt. Hy vọng chị sớm sinh một đứa bé trai bụ bấm. Đừng phụ lòng của anh ấy, lời thì nói vậy. Nhưng nhìn Liễu Như Yên ăn ngấu nghiến, miệng đầy dầu mỡ, tôi vẫn cảm thấy buồn nôn. Liễu Như Yên nặng tới 180 cân, khẩu phần ăn đáng sợ. Chẳng mấy chốc cô ấy đã ăn hết hơn nửa cái bánh muỗi. Lúc này, bố tôi đến. Ông dường như không nhìn thấy tôi và mẹ. Khẩu phần ăn đáng sợ. Chẳng mấy chốc cô ấy đã ăn hết hơn nửa cái bánh muỗi. Lúc này, bố tôi đến. Ông dường như không nhìn thấy tôi và mẹ. Đi thẳng tới chị họ. Như Yên thật sự làm dạng danh nhà họ Liễu chúng ta. Không giống Thanh Thanh chỉ biết đọc sách, có ích gì đâu. Sau này cũng chỉ là lũ heo ăn bám thôi. Không bằng con cháu nhà họ Liễu chúng ta. Mẹ nghe xong tức giận run lên. Hóa ra, khi còn trẻ bố vì tài sản của ông ngoại đã chọn vào cửa làm rể. Sau khi tôi sinh ra, ông lại muốn một đứa con mang họ Liễu. Nhưng mẹ không đồng ý sinh con thứ hai. Vì thế ông luôn ôm mối hận trong lòng. Hằng ngày đối xử lạnh nhạt với tôi và mẹ. Liễu Như Yên nhân cơ hội cáo trạng.
Bánh mũi bổ trợ thụ thai của con. Dì và Thanh Thanh đều không thèm ăn một miếng. Có lẽ là cảm thấy đồ nhà họ Liễu chúng ta bẩn. Lý Bích Liên trên gương mặt đen cũng lộ vẻ oan ức. Bố tôi lập tức nổi giận. Chúng nó cũng chỉ là hai con heo nái không đẻ được. Có tư cách gì mà ăn thứ đồ tốt từ nước ngoài này? Sau này nếu thấy chúng lén ăn, ta gặp lần nào đánh lần đó. Chúng tôi bật cười. Một tập hợp 6 khuẩn và virus. Ma quỷ mới thèm ăn. Sau đó, tôi lấy cớ bị đau bụng, kéo mẹ rời đi ngay lập tức. Về nhà, tôi cởi hết quần áo bỏ vào thùng rác, kéo mẹ khử trùng toàn thân. Mẹ tức giận chất vấn tôi. Ngụy Thanh Thanh, con còn là con gái mẹ không? Sao lại giúp nhà người ta? Mẹ, chúng ta đừng xen vào chuyện nhà họ Liễu nữa. Mẹ nghĩ xem, cô ấy để chị họ mang thai, đã tìm bao nhiêu thứ kỳ lạ cho chị ấy ăn. Người đối xử tàn nhẫn với con gái ruột của mình. Nếu sau này chị họ không sinh được hoàng tử, trách chúng ta nói linh tinh thì không hay đâu. Lúc này, điện thoại của cả hai mẹ con cùng reo, là bố gửi bức ảnh vào nhóm gia đình. Trong ảnh, bố và chị họ đang gặm bánh mũi, cười rất vui vẻ. Dưới ảnh viết, món ngon nước ngoài do cháu rể mang đến. Giòn tan. Các cô chú trong nhóm thi nhau chúc mừng. Không ai ngăn cản. Mẹ đột nhiên im lặng. Một lúc sau mới thở dài. Thanh Thanh, con nói đúng. Nhà đó không có một người tử tế. Tôi không nhịn được bật cười. Dù sao thì hai người họ cùng xuống Hoàng Tuyền cũng không đến nỗi quá cô đơn. Tuy nhiên, về vị hoàng tử bộ lạc kia, tôi luôn cảm thấy có điều không ổn. Từ hôm đó, Liễu Như Yên thường xuyên đăng tải trên mạng xã hội các món ăn từ muối. Vì nội dung quá kỳ lạ, thậm chí còn trở nên nổi tiếng toàn mạng. Các nhà quảng cáo cũng tìm đến. Lúc này cô ấy càng phấn khích hơn, thậm chí còn bắt đầu phát trực tiếp ăn uống. Chẳng bao lâu, cô ấy phát hiện cơ thể mình có dấu hiệu bất thường. Chóng mặt, buồn nôn. Triệu chứng rất giống giai đoạn đầu của thai kỳ. Vì vậy, một buổi sáng, bố tôi hào hứng thông báo trong nhóm gia đình. Nhà họ Liễu sắp sinh ra một đứa bé lai mang dòng máu hoàng gia. Buổi chiều, chị họ và cô đến nhà tôi chơi. Trong bữa ăn, Liễu Như Yên đột nhiên nói, mẹ, con vẫn nên đến bệnh viện lớn kiểm tra. Dì đã nói, phải siêu âm mới biết được. Tuy nhiên, cô lập tức mắng lớn, đi bệnh viện lớn làm gì? Chẳng phải mẹ đã tốn đủ tiền chữa bệnh cho con rồi sao? Theo tôi thấy, tất cả các bệnh viện hạng nhất đều là lừa đảo. Không cần nghĩ nữa, đứa trẻ này chắc chắn là con trai. Mau về nhà với mẹ. Cháu mỗi hôm nay chưa ăn, ngày mai còn phải phát trực tiếp. Nói xong, cô liền kéo chị họ ra ngoài. Tôi phụ họa theo, có lẽ chỉ là ốm nghén bình thường. Chỉ là chị họ mang thai đứa bé lai nên nặng hơn một chút. Vị tiểu hoàng tử tương lai này khỏe mạnh thật đấy. Liễu Như Yên im lặng. Chỉ có thể ngoan ngoãn về nhà tiếp tục ăn muối. Ngày Liễu Như Yên ngất đi đã đến rất nhanh. Sáng sớm tôi xem livestream của chị họ, nhưng gần hết buổi phát sóng, cô ấy vẫn chưa ngất. Đang thắc mắc thì mẹ lại hỏi tôi, Thanh Thanh, con đang xem gì vậy? Xem chị họ nấu cơm nguội đó ạ. Mẹ lập tức nổi giận. Nhắc đến chuyện này tôi đã tức. Cô và chị họ của con đúng là quái dị. May mà bố cô tỉnh táo, bảo mẹ lấy thuốc cho chị họ con uống. Nếu không, chị họ con đã chết từ lâu rồi. Còn phát trực tiếp được sao? Tôi chợt hiểu ra. Hóa ra mẹ đã can thiệp vào việc thai mũi hình thành. Đúng lúc này, bố tôi đột nhiên dẫn chị họ và cô về. Vậy Thanh Thanh, từ hôm nay, chị họ và cô sẽ ở nhà ta. Nhận thấy sắc mặt mẹ không ổn, ông vội vàng giải thích, Như Yên sống ở ngoại ông, gặp rắc rối với cháu rể, vẫn là ở nhà ta dưỡng thai tiện hơn. Thấy chúng tôi không phản đối, ông yên tâm dọn dẹp phòng. Tuy nhiên, chỉ vài ngày sau khi chị họ dọn đến, cô ấy đã xảy ra xung đột với mẹ tôi. Như Yên, con ở đây. Dì không có ý kiến gì, nhưng không thể nuôi muỗi trong nhà dì được. Huống chi lại nuôi trên ban công phòng Thanh Thanh. Lúc này, Liễu Như Yên oan ức cầm một chiếc hộp trong suốt, đứng ở ban công. Bên trong là vô số con muỗi. Cô thấy vậy liền ngồi bệt xuống đất. Như Yên à, là mẹ vô dụng, không giống người ta giàu có, mua được nhà lớn trong thành phố, khiến con bây giờ phải sống nhờ nhà người khác, chịu đủ ấm ức. Là lỗi của mẹ mà. Cô đang diễn cho bố tôi xem. Liễu Như Yên lập tức hiểu ý, bắt đầu khóc lớn.
Con biết dì coi thường con vì con không học hành. Dì khinh thường mẹ con cũng là điều đương nhiên. Chỉ là phòng của em Thanh Thanh, vừa đúng để nuôi Song Tử Văn của con. Như Yên chỉ muốn nối dõi cho nhà họ Liễu thôi mà. Những lời này hoàn hảo chạm vào lòng tự trọng của bố tôi. Ông lập tức đứng ra bảo vệ chị họ. Ai dám không cho cháu gái ruột của ta ở. Có tiền thì có quyền khinh người sao? Mẹ tôi lúc này cảm thấy vô cùng thất vọng. Muốn nói gì đó với bố tôi. Tôi nhanh miệng nói trước, mọi người hiểu lầm rồi. Em và chị họ thân thiết như vậy. Nhưng phòng thì có đáng gì đâu. Nói xong, tôi bắt đầu thu dọn hành lý. Chị gái, chị muốn nuôi Song Tử Văn ở đâu cũng được. Tất cả đều vì đứa bé hoàng tử trong bụng chị mà. Cô nghe xong cảm động. Thanh Thanh thật hiểu chuyện. Không hổ là dòng máu nhà họ Liễu. Tôi cũng mỉm cười. Không phải thích ở sao? Vậy thì để căn phòng này trở thành mộ phần của cô đi.